bão cùng anh em bay cơ kệ bên tay này cầm và chân đang sống tập bước trên bầu bầu từ hẻm nhỏ ra tới đại lộ nơi đâu có phủ sóng video nó qua được con tầm gió vẫn là vua của tốc độ anh em ta chỉ không cay cú hơn tụi nhau bằng tiếng nẹt bô dây dây này thì mấy nước năm xòe đã sống trên không đam mê trong tao là bằng gì tụi mày càng cấm tao càng ngông Việt Nam Racing Boy tụi tao là những quái xế Việt Nam Racing Boy tốc độ và đam mê Việt Nam Racing Boy Racing Boy nghe xe đổ bước chạy không thể chân ngại em cho nên thôi Việt Nam Racing Boy tụi tao là những quái xế Việt Nam Racing Boy tốc độ và đam mê Việt Nam Racing Boy Racing Boy nghe xe đổ bước chạy không thể chân ngại em cho nên thôi từ đêm cho tới sáng anh em tao cùng những hết ga có hai thì đã xuống trên không thứ mày thấy là chiếc Nova chắc xâm hại đi bộ sao lòng cái ASM tao dắt thằng cây Ruby ác luôn và tự do để tao giật cho mày thấy dù hình sự vẫn cứ dí nhưng tụi tao thì vẫn cứ chạy sẽ cầm về sân tôi quý trên đại lộ tao phóng như bay anh em tàu ở khắp mọi nơi từ Bình Thạnh cho tới quận bảy nếu tụi mày thằng nào muốn chơi thì ok mời bước ra đây mày bắt tao bao một nơi tao đâu là chủ cuộc chơi cho mày thấy rằng tốc độ cao Racingboy ở khắp mọi nơi khi đền xuống trong ánh đèn anh em tao cùng tiếng này vô Mio muốn phải tự do nắm lệnh đường kim trên đường phố nhớ hết cả bóng đầu và anh em tụi tao đi độ lái gặp lại sẽ đấu cùng cái chết chết phải ly đam mê độ xe vẫn cùng nằm trong suy nghĩ mặc kệ anh xin cứ nghĩ thì tụi tao vẫn cứ đủ.